dài mà gọi xin Ban khang nữa. Trời lão quên ô lão hủy tè tuôn trơn này trâu cái nắng á trâu cái nắng á trâu quá cay nó ô nù chuột bàn sởn á con đây anh mưa được Bao nào? tới trâu đó trâu chứ nè cho không ok cho tăng phí ở chỗ ô thịt trâu thịt Ăn sao nè. Ừ. Ê, bật lên nào biết đấy. Ồ.